Xin chào các bạn. Khi mà nhà các bạn có muỗi, gián, kiến hay thằn lằn gì đó, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn một cách để xua đuổi những cái con vật muỗi, ruồi, kiến, gián ra khỏi nhà chúng ta nha các bạn. Bây giờ đầu tiên các bạn hãy lấy cho mình hai cái vỏ lon, lon bia hay vỏ lon nước ngọt gì cũng được. Bây giờ các bạn hãy làm cùng với mình nha. Nếu các bạn thấy video có hay hữu ích, bạn hãy cho mình xin một like, đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Bây giờ đầu tiên, cái lon đầu tiên các bạn hãy cắt từ ở trên cái nắp xuống khoảng 3 cm. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái đít như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ đóng cho cái đít này nó sẽ bằng xuống các bạn. Cái này rất là dễ đóng, các bạn đóng nhẹ là nó đã xuống rồi. Rồi như vậy là được. Rồi bây giờ các bạn hãy cắt từ trên xuống chừa lại khoảng 3 cm các bạn. Chúng ta cắt hai đường như vậy. Giờ chúng ta sẽ cắt nó bỏ đi. Bây giờ bên đây chúng ta sẽ cắt tương tự như hồi nãy. Và bây giờ chúng ta bên đây chúng ta chừa lại các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắt cho nó một cái lỗ như vậy các bạn. Và bây giờ các bạn hãy lấy cho mình một miếng khăn giấy. Khăn giấy này thì các bạn lấy chừng 2 mắt. Khăn giấy này nó sẽ có từng mắt như vậy. Bạn sẽ lấy 2 mắt và chúng ta quấn lại. Bây giờ các bạn sẽ đưa vào cái lỗ này. Cách này thì nó rất là dễ đứt tay các bạn. Các bạn hãy nên lấy bao tay vải các bạn xài nha. Bây giờ chúng ta sẽ cắt bỏ cái đầu đi.
Như vậy là được các bạn. Bây giờ tiếp theo tới cái lon thứ hai, các bạn sẽ cắt từ ở dưới cái đít lon lên khoảng chừng 3 cm nha các bạn. Bạn cắt tới đây. Bây giờ chúng ta sẽ cắt hai miếng như vậy. Và bên đây cũng vậy. Giờ chúng ta sẽ đóng cái đít này xuống. Các bạn làm sao để cho cái đít này nó nằm lọt vô cái đít ở dưới nha các bạn. Như vậy là được các bạn. Bây giờ tiếp theo các bạn sẽ lấy dầu ăn, các bạn sẽ đổ vào cái tim đèn này. Các bạn đổ vừa ha, đổ ít thôi, không cần đổ nhiều lắm đâu. Cái này cũng không có hao nhiều, rất là ít hao. Chỉ cần một ít như vậy là được các bạn. Và bây giờ tiếp theo các bạn sẽ đốt cái tim này lên. Và bây giờ tiếp theo các bạn hãy lấy cái đít này, bạn sẽ bỏ lên trên. Và bây giờ chúng ta cho vào một miếng nước. Nếu mà các bạn muốn an toàn thì các bạn nên lấy cái nồi nhôm hay cái thau nhôm gì đó, các bạn để lên. Cái này thì mình chỉ làm mẫu với các bạn xem thôi, nên mình lấy cái dĩa này đỡ. Thì các bạn hãy cho vào cái nồi hay cái thau đó một một ít nước các bạn. Và sau khi đổ nước vào thì các bạn chờ khoảng 2 đến 3 phút. Khi các bạn chờ khoảng 2-3 phút thì nước nó sẽ sôi lên nha các bạn. Như các bạn cũng thấy bây giờ nước chúng ta đã sôi. Bây giờ chúng ta sẽ cho vào một ít dầu gió xanh nha các bạn. Dầu gió xanh này thì muỗi hay là ruồi, gián, kiến đều rất là sợ. Bây giờ chúng ta sẽ cho vào một ít dầu gió xanh. Các bạn để ít thôi, chỉ vài giọt thôi các bạn, bỏ nhiều quá thì nó sẽ rất là nồng. Khi mà nước sôi các bạn bỏ dầu gió xanh vào thì nước sôi nó sẽ làm bốc hơi đi cái hơi dầu, và cái hơi dầu sẽ tỏa đều khắp căn phòng của chúng ta. Mà cả các con vật, con trùng thì nó rất là sợ cái mùi dầu, cái hơi dầu. Khi mà nó nghe cái mùi hơi dầu thì nó sẽ bỏ đi hết nha các bạn.
Còn nếu như mà các bạn nào mà không có chịu được cái hơi dầu á, thì các bạn hãy vào tiệm thuốc Tây, các bạn mua cho mình cái loại thuốc xông viên này. Thuốc xông viên này thì nó có mùi hương tràm, nó chuyên trị về cảm cúm và cảm sốt. Mà các bạn nào mà bị cảm cúm hoặc cảm sốt á, thì sử dụng loại thuốc này rất là tốt với sức khỏe nha các bạn. Cái này có bán ở tiệm thuốc Tây, các bạn hãy ra tiệm thuốc Tây, các bạn nói người ta mua cái loại thuốc xông viên hương tràm là người ta sẽ bán nha các bạn. Thuốc xông này có tên là EUCA của hãng dược OBC. Các bạn cứ ra tiệm thuốc Tây nói là người ta sẽ biết. Nếu như các bạn cần thì các bạn hãy chụp màn hình lại để khi nào có cần thiết thì các bạn ra tiệm thuốc Tây mua nha các bạn. Giờ bây giờ mình sẽ lấy ra một viên để mình cho nó vào trong cái loại xông của chúng ta nha. Thuốc này thì nó có dạng nước và có một lớp lụa bên ngoài. Các bạn hãy lấy kéo, các bạn cắt để cho nước nó chảy ra và chúng ta cho vào trong cái loại xông của chúng ta. Ở đây thì mình chỉ sử dụng một viên là đủ rồi. Còn các bạn nào mà muốn để hai ba viên thì cũng được nha các bạn. Ngày xưa khi mà chúng ta bị cảm sốt gì đó thì chúng ta thường là đi bứt lá xả hay là lá ổi về để chúng ta nấu một nồi nước xong. Nhưng mà bây giờ thì các bạn không cần phải đi hái lá xả hay là lá ổi về để xong cho nó mệt nữa, mà các bạn hãy đi mua cái loại thuốc xông dạng viên này, các bạn về xong rất là tiện lợi. Như các bạn cũng đang thấy là bây giờ cái loại xông của chúng ta nó đã sôi rất là mạnh. Rồi sôi như thế này thì cái hơi dầu và cái hơi thuốc xông á, nó sẽ bốc lên rất là thoải mái và rất là tốt với sức khỏe nha các bạn. Chẳng những tốt với sức khỏe mà nó còn xua đuổi đi những con ruồi, muỗi, gián, kiến và thằn lằn cũng không dám ở luôn nha các bạn. Lúc trước nhà mình muỗi, kiến, gián và thằn lằn rất là nhiều. Nhưng mà từ khi mình nghiên cứu ra được cách này thì muỗi, gián, kiến, thằn lằn thì bây giờ không còn con nào hết trơn. Nếu mà các bạn thấy video có hay và hữu ích, các bạn hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Và các bạn hãy chia sẻ video này để cho nhiều người cùng biết nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Mình xin kết thúc tại đây. Chúc các bạn nhiều sức khỏe. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn một ngày gần nhất.